và dựa vào kiến thức đó thì có thể training lại cho hệ thống team của mình một cách kỹ càng hơn để các bạn có đủ kiến thức để mà tư vấn khách chính xác của vấn đề da của khách. Còn về buổi thứ hai của anh thầy Toàn dạy về kỹ năng sale và những cái kết nhặt được từ thực tế của thầy Toàn, từ những cái mà anh đã trải qua trong công việc của mình, kết nhặt lại thì thật sự đó là những cái bài học rất là quý mà em có thể là đúc kết ra để mà training lại cho hệ thống của mình để các bạn có thể nắm bắt được cái kỹ năng, kiến thức và cũng như là những cái mà mình cần để có một